Hả? Ô, sao hỏi không nói đây? Đùa mày, tao đã mất công thời gian đến đây tao chăm sóc mày, bây giờ mình khinh đào đấy à? Em sao? Anh thụt lưỡi rồi. Anh bị sợ thụt mẹ lưỡi rồi. Anh bị sợ thụt mẹ lưỡi rồi. À, anh ơi, Cái gì? khả năng này đã đi bệnh viện rồi. Tôi đi bệnh viện nhá, đi khám nhá. Đi khám xong rồi bác sĩ lấy cái đôi đũa kéo như thế này. Lúc đấy mới sướng. Anh mai anh kéo đến nữa giờ. Mà đi không? Mày có này. Đi không? Mày cười đi. Tao đùa với mày đấy à? Còn nói được không? Mày không nói được tao bảo. Nói không? Cay chết nhỉ? Đéo chịu. Kéo em đứng nữa anh cắt. Thôi mày ở đây, anh thề luôn máu anh dùng đến não mẹ rồi. Hết cả người. Thôi về, đuổi. Sau mai đã tôi đến thăm. Đi cặp rồi đến. Mày đấy là lừa tao đúng không? Mày đấy là lừa tao đúng không? Hello, xin chào tất cả mọi người nhá. Thì lại là mình đây, Kiên Trổ đây. Thì đã rất là lâu rồi thì Kiên chưa ra được một clip nào mà chôn cho các bạn xem. Thì ngày hôm nay thì Kiên mới đỡ được ốm một chút, thì trong người khỏe hơn một chút các bạn ạ. Ngày hôm nay thì Kiên sẽ quyết định là thực hiện luôn cái màn chôn cho tất cả các bạn xem. Để nói chung là để cho tất cả mọi người xem để đỡ quên Kiên anh em ạ. Từ mình không ra được video nào mà gọi là hay một chút. Đấy, thì ngày hôm nay mình sẽ quyết định thực hiện một cái màn chôn là vô cùng là thú vị. Mình sẽ quyết định là mình sẽ thực hiện một cái màn chôn, đó chính là mình sẽ làm ở đây là tí nữa có mấy cái thằng tem của mình ấy, nó lên đây nó chăm sóc của mình, tối nào nó cũng lên nó chăm sóc mình, tại vì nó nấu cơm và nó chăm sóc mình buổi tối ấy, tại vì mình không dậy được, mình không nấu cơm được nên là nó đến nó chăm sóc. Thì lát nữa mình sẽ tiện thể mình sẽ chôn luôn, thì nữa là mình sẽ giả vờ như kiểu mình im lặng, nó nói gì mình cũng im lặng để xem để nó nói như nào nhá. Đấy, thì lát nữa mình sẽ làm đây. Chúng nó nói gì mình cũng mặc kệ đấy, mình cứ im để xem phản ứng chúng nó như nào, để xem chúng nó tưởng là mình bị câm hay là bị điên gì không nhá. Đấy, vừa ra viện vẫn làm kiểu này nó bị điên rồi, cho lên tâm thần. Đừng quên đặt góc quay đấy. Đây, mình đặt góc quay ở đây nhá. Đây, mình sẽ đặt vào trong rèm này. Đây, đây được này. Đây, là nó vào này là mình chôn luôn. Ok anh em nhá, thì bây giờ mình đã đặt góc quay thì bây giờ mình sẽ chôn nha anh em nhá, mình đợi nó lên là mình bắt đầu mình chôn luôn. A few moments later. Kiên à? Kiên. Bây giờ Thế ăn uống gì chưa? Để tao mang ít bánh với cả ít hoa quả lên ăn để cho nuôi rau. Hôm nay ra chợ thấy mấy bộ cam ngon quá, mua cho mày ăn đỡ mệt ăn cam. anh đã uống gì chưa? Uống gì chưa? Để một chút nữa. Hồi đấy tao để trên kia mày chả biết là ai đã mang cho mày uống nhá. Chuyến vừa đây em mang thuốc cho nó uống chưa? Đi xuống lấy đó thì uống thuốc xong rồi bổ cam ra. Cái bữa đấy ở nhà mình buồn không? À, có gì tâm sự không? Hả? Ô, sao hỏi không nói đây? Sao đây? Kia à? Đây. Thuốc này. Sao không uống á? À, sao vậy? Hỏi em trả lời đã. Ô thằng này. Vừa công mình trước à? Thuốc. Mà ăn uống gì chưa? Ô, tao đùa mày à? Như nào? Uống thuốc đã mới ăn bánh rồi điên à? Uống thuốc xong đã, mày chưa ăn uống gì mày ăn bánh nào? Không nghe? Gì nhỉ? Không ăn. Mày chưa uống thuốc xong mày ăn bánh nào? Mày muốn bị đau bụng à? Uống thằng này. Thế như nào? Nói xem nào? Hả? Hôm qua vẫn nói chuyện bình thường mà. Đâu mà không
hay là uống thuốc kia nó lại có tác dụng phụ à? Mày đừng để tao bực nhá, tao đang nóng hết cả người rồi nhá. Tao đang nóng hết cả người đấy. Đi nào. Nóng hết cả người. Nhật, này, nghe bác sĩ này hỏi xem anh Kiên uống thuốc thì làm sao? Hay là do hôm qua lúc Không phải năm ngày thuốc lên não. dạ rồi xí à? Thằng Tiên hôm qua nó xuất viện ấy thì nó vẫn nói chuyện được bình thường, sao hôm nay nó làm sao ấy mà tôi thấy chả nói năng gì. Vừa cơm về nước cơ. Đấy là do uống thuốc và xong là bị ấy nhỉ? Bị bác sĩ nhỉ? Bị tác dụng phụ à? Bác sĩ bảo bình thường mà không liên quan gì. Bác sĩ bảo là cái này nó có liên quan gì đến đấy đâu. Hai người đập đầu Nó đâu? phải làm sao? Điên này. Người đập đầu đâu? À làm sao? Người đập đầu đâu à? À mày đừng để tao bực đi nhá. Không ăn cam nữa ăn này. Uống thuốc vào. Cầm viên thuốc. Ô. Cái người. Đuổi mày. Tao đã mất công thời gian đến đây tao chăm sóc mày, bây giờ mình khinh đào ấy à? Cực kết cả người. Em sao? Anh thụt lưỡi rồi. Anh bị sợ thụt vẽ lưỡi rồi. Anh bị sợ thụt vẽ lưỡi rồi. Nghe gì không? Alo. Thế nhỉ? Chỉ nhá anh mai nhéo đến nữa rồi. Tìm cái tam không tai. Thế bây giờ cứ nặng im đấy đấy. Hay là mày thích cầm? Hay là thích thích cầm 24 giờ? À, anh ơi, cái gì? khả năng này đã đi bệnh viện rồi. Thế đi bệnh viện nhá, đi khám nhá. Đi khám xong là bác sĩ lấy cái đôi đũa kéo như thế này. Lúc đấy mới sướng. Có đinh cắm tai. Nói đừng không thích cứ thích cầm. Anh mai anh đéo đến nữa giờ. Mày thích không? Mày có này. Thích không? Mày cười đi. Tao đùa với mày đấy à? Có nói được không? Mày không nói được tao bảo. Nói không? Như nào? Bây giờ mày không phải mày ốm nên là tao tha nhá. Ốm tao cũng đánh đấy. Nói. Mồm. Ô. Cay thế nhỉ? Đéo chứ. Khéo nghe đúng anh cắt. Thôi mày ở đây anh thề luôn máu anh rồi đến não nghe rồi. Hết cả người. Thôi về, đuổi. Sau mai đã tôi đến thăm. Đi cặp rồi đấy. Tôi hút được ở đây nhá. Hút được ở đây đấy. Mày ký mày uống hết, xí tao lên mày uống hết chân nào. Ok. Ô. Nào nói nhỉ? Mày đấy là lừa tao đúng không? Mày đấy là lừa tao đúng không? Đâu ra đi. Đâu, quay đâu, quay không? Đâu? Đâu? Kia đây đấy. mày. Em đi chôn. Quay không? Chôn đâu? À, chú xẻo ở đâu? Mày giấu chú xẻo. Mày rồi, hello mọi người. Nó giấu camera chú xẻo rồi. Nó đủ. Được đấy, đóng đi chứ. Mày đúng luôn đấy. Hai con lợn này tưởng mình bị cơm mình ạ. Đấy, không gọi cho cái bác sĩ. Tao tí nữa tao cho mày lên bệnh viện khám lần 2 đấy mày hiểu không? Đó. Không phải là mày vừa mới ốm xong mà tao tha mày đâu. Với lại tao nhịn lắm rồi đấy, như bình thường là mày xác định mày đống Mày tao bị cơm à? Tao tưởng mày từ lúc mày uống thuốc xong mày bị tác dụng phụ cơ. Không phải cơm không đâu, điếc cơ. Điếc anh chẳng vào mà anh quay lít luôn thôi. Kiểu bị thụt lưỡi nào thì phải đúng thụt lưỡi, đéo nói được. Cơm Hà bạn Ơi cái được và chơi này anh được em nhá. Đấy anh em vào xem clip của mình thì anh em nhớ like, share và đăng ký kênh ủng hộ cho mình nhá, đăng ký kênh nhá. Ok bye bye. Được.